Chào anh chị khách hàng của Xthung, video này em sẽ hướng dẫn anh chị cách cài đặt điện thoại sau khi ắp ROM thành công và giới thiệu các tính năng của Xthung. Sau khi điện thoại ắp ROM thành công và khởi động lên, nếu anh chị dùng Tung để làm việc trên các app Việt Nam, anh chị hãy lắp một cái SIM bất kỳ vào máy trước khi làm tiếp nhé. Nếu anh chị làm việc trên các app nước ngoài, vậy thì không cần lắp SIM vào, nếu có SIM của nước đó thì lắp vào càng tốt nhé. Lúc này các máy tính vẫn đang cắm vào điện thoại nhé. Tiếp theo, mở folder số 3 lên, tìm app này. Em sẽ tạo một shortcut của app này ngoài desktop để tiện làm việc. Mở app đó lên. Lưu ý, sau khi mở lên nó sẽ nằm ở góc của thanh tắt bar, khi nào cần mở cái mới hãy tắt cái cũ đi nhé. Bây giờ, anh chị sẽ nhìn thấy model của máy hiển thị trên app, mở nó lên. Tích vào Use Simple Mode cho gọn nha. Màn hình điều khiển điện thoại sẽ hiện lên. Nút nguồn này là để bật tắt màn hình. Click chuột phải là nút back. Như anh chị thấy, em lắp đại một cái SIM không còn sóng vào cũng được, không sao cả. Em sẽ chọn ngôn ngữ tiếng Việt. Làm app nước nào, chọn ngôn ngữ nước đó nha. Bấm bắt đầu và đăng nhập Wi-Fi, sau đó, anh chị làm theo em từng bước nhé. Sau khi điện thoại vào được bên trong, mở lại folder Tung và chạy file tuix.bat nhé. Hiển thị như vậy là xong. Anh chị để ý cái app Google Play nhé, sau khi úp ROM xong, nó sẽ tự động cập nhật, đợi nó thay đổi ngoại hình của icon đã nhé.
Khi nào nó tự cập nhật, và icon của nó thay đổi, thành như hiện tại thì mình mới tiếp tục. Giờ mở folder số 2. Kéo toàn bộ file APK vào trong màn hình điều khiển để cài các app hỗ trợ công việc. Nếu hiện thông báo này, bấm chi tiết khác. Và bấm tiếp tục cài đặt. Đợi khoảng 30s cho các app cài xong. Em sẽ sắp xếp màn hình lại một chút cho dễ làm việc. Chỉ cần chịu khó xếp một lần, về sau sẽ cực kỳ tiện tay làm việc. Bây giờ, mở app Xtune lên, đăng nhập key và change máy lần đầu. Sau khi change máy xong, bấm chuột phải, để back lại, bấm dấu 3 chấm ở góc phải. Bấm hạt reboot, đợi máy khởi động lại là xong. Bây giờ, em sẽ giải thích các tính năng của Tune nhé. Đợi máy khởi động lên thì mở lại Xtune. Xtune hiện tại có 4 tab. Tab số 1 là Home, nơi hiển thị các thông số của điện thoại. Tab số 2 là Wide, nơi tùy chọn xóa dữ liệu của những app mình cần xóa, gỡ những app cần gỡ. Tab số 3 là Backup, nơi quản lý file backup. Tab số 4 là Setting, nơi cài đặt thêm các tính năng hỗ trợ của Tune. Ở tab số 1, mục Network Country, anh chị tắt nút Auto bên phải, và gõ vào mã quốc gia mình cần dùng, em sẽ chọn Việt Nam. Mục SIM Temper, anh chị tích bật hai nút hai bên trái và phải, sau đó giữ đè vào chữ SIM Temper, chọn nhà mạng mình muốn. Kéo xuống mục Serial, em thường tắt để Serial không bị thay đổi, tiện cho việc sử dụng phần mềm điều khiển điện thoại.
anh chị yên tâm, là app sẽ không thể đọc được serial này của mình. Mục model, nếu anh chị muốn dùng cố định một mã model nào đó, thì bỏ tích auto đi, sau đó, điền vào mã model dựa theo danh sách em đưa, nhắn tin cho em để lấy nhé. Không thể điền lung tung tùy thích được, vì model nào mà em chưa thêm vào tung, thì khi change máy nó sẽ nhảy random lung tung. Giải thích thêm về các nút trong tab này, hàng tích bên phải là để quyết định có random thông số đó hay không, nếu bỏ tích, nó sẽ không nhảy lung tung mà cố định luôn. Tuy nhiên, một số thông số bắt buộc phải random. Hàng tích bên trái, nếu anh chị tắt nút nào, có nghĩa nút đó sẽ dùng thông tin thật của máy, ví dụ bỏ tích EMA, điều đó có nghĩa EMA thật của máy sẽ được áp dụng vào chung với các thông số giả khác, điều này hoàn toàn không nên. Ở tab số 2, những app nào được thêm vào tab này, Tùng sẽ xóa dữ liệu của app đó khi change thông tin máy. Ví dụ em sẽ cài app Shopee vào, tải APK về máy, kéo thả vào là cài. Đợi một chút đến khi app xuất hiện. Bây giờ quay trở lại Icthun. Bấm dấu cộng ở tab Y, bấm tìm kiếm và tìm Shopee. Gạt lên và bắt trở ra. Khi Shopee xuất hiện ở đây, điều này có nghĩa rằng mỗi lần bấm auto change máy, Tùng sẽ thay đổi thông tin máy, đồng thời xóa dữ liệu của Shopee. Nếu em gạt nút bên phải này lên, sau khi xóa dữ liệu của Shopee, Tùng sẽ gỡ luôn app ra khỏi máy. Một điều bắt buộc anh chị phải lưu ý thêm đó là, có một danh sách app thuộc về hệ thống của Google cần phải thêm vào danh sách này, điều này là bắt buộc 100%, nếu thiếu danh sách app này thì không thể nào làm việc được. Cực kỳ quan trọng à, anh chị làm theo em nhé. Bấm dấu 3 chấm ở góc phải, chọn Add Google App. Vì đây là những app thuộc hệ thống mặc định của máy, chúng ta sẽ không gạt nút bên phải để gỡ app, chỉ cần xóa dữ liệu app là đủ rồi. Lưu ý là không bao giờ gạt nút bên phải lên đối với những app thuộc cụm Add Google App nhé. Hàng nút tích bên trái không quan trọng, anh chị không cần lưu ý về nó. Ở tab số 3, khi em bấm nút này, Tùng sẽ lưu toàn bộ thông số của tab số 1 lại thành một file. Khi cần, anh chị có thể mở lại thông số đó bằng cách retro. Ngay giờ hiện tại sẽ được dùng để đặt thành tên file, anh chị có thể nhấn đè vào file và đổi tên nếu muốn. Lưu ý rằng không bao giờ được đặt tên trùng nhau, vì nếu trùng tên nhau, Tùng sẽ xóa file cũ và giữ lại file mới. Nếu anh chị muốn sao lưu dữ liệu của app nào, hãy làm như sau. Bấm vào dấu 3 chấm ở góc phải, chọn App Setting. Tìm kiếm app, gạt lên và bắt ra ngoài là xong. Anh chị có thể thấy file test của em chỉ sao lưu thông tin của tab Home nên rất nhẹ, chỉ vài trăm kilobyte. Giờ em sẽ mở app Shopee lên sau đó sao lưu lại để anh chị thấy nó đã lưu thông tin của app nên sẽ nặng hơn nhiều nhé.
Đây file nặng hơn, sao lưu lâu hơn vì chứa dữ liệu của app trong đó. Khi cần resto lại dữ liệu của app nào, anh chị lưu ý rằng app đó phải đang được cài trong máy trước, rồi mới bấm resto nhé. Ở tab số 4, anh chị chỉ cần quan tâm 4 mục sau đây. Reboot After Auto Change máy, click vào và chọn hạt Reboot. Như vậy sau khi bấm Auto Change máy, điện thoại sẽ tự khởi động lại, trường hợp sau khi change máy xong, anh chị cần điều chỉnh gì đó thì không bật cái này. Remove Account, khi bật lên, sẽ gỡ toàn bộ tài khoản trong điện thoại ra khỏi máy, ví dụ như tài khoản Google. Turn off Wi-Fi after change success, khi bật lên, sau khi change máy xong, điện thoại sẽ tắt Wi-Fi, vì một số app có khả năng gửi báo cáo về server nói rằng người dùng đã xóa dữ liệu app, nên tắt luôn Wi-Fi cho khỏi gửi. Turn off Wi-Fi after resto, khi bật lên, điện thoại sẽ tắt Wi-Fi sau khi resto một file backup nào đó, vì trường hợp anh chị dùng proxy để fetch địa chỉ IP, nếu máy khởi động lại mà chưa kịp bật proxy thì sẽ bị lộ địa chỉ IP thật, tắt Wi-Fi cho khỏi lộ. Các nút còn lại cứ bật lên nhé. Còn các tính năng khác của Tung, em sẽ tạo một tab trên web hướng dẫn, anh chị tham khảo thêm trên đó nha. Chúc anh chị kiếm thật nhiều tiền và mua thật nhiều ki ít Tung nha, a hi hi.